cũng về phương pháp công phu là mình làm pháp luân thường chuyển, thì theo cái chuyển đó là chuyển như thế nào? Chuyển là mình hít vô đầy súng, cái lệnh mình cứ nói gì, hít vô đầy súng, đầy ngực, tung lên bộ đầu, chứ không có nên ép và nín thở không được. Cứ hít vô tùy khả năng của mọi người, mà cái lệnh mình luôn luôn nói rằng đầy súng, đầy ngực, tung lên bộ đầu. Bởi cái súng nó tương giao với cái thận, khi mà hít vô đầy súng nó mới làm ấm cái cặp cái độc sâu. Đó. Cho nên cái lệnh phải nói đầy súng đầy ngực, cũng không có nên giam ở dưới và đưa quá đơn điền, thì cái quả tam muội nó xông lên làm con mắt đỏ và cái tánh của người nắm. Thì đó, người ta đã ngừa trước, vì những người đi trước đã bị và người ta đã ngừa hết. Thì mình phải làm luôn luôn cái ý chí mình, cái lệnh cái này đầy súng đầy ngực, tung lên bộ đầu. Thì hít một hơi thôi, không có gián đoạn và không ép. Rồi lần lần nó sẽ dài. Khi bây giờ bạn hít vô một hơi thấy nó không dài, thở ra, nhưng mà hơi thứ gì nó đã nói tiếp rồi, hơi thứ ba nó lại tiếp, hơi thứ tư nó lại tiếp, lần lần nó mở bên trong, nó rộng, nó nhẹ, nó khai triển lên, thì sau này cái hơi chúng ta hít mới dài. Chứ nhiều người mới tu hít không được, như hồi trước tôi mới tu là hít vô thở ra là hết rồi, nhưng mà lần lần bây giờ cái hơi tôi hít dài lắm, cũng phải nhiều năm, nhiều ngày. Cho nhiều bạn muốn thấy tôi hít, muốn làm gì giống như tôi là kêu bằng ngút hơi chết luôn, làm không nổi. Mà hồi trước tôi làm không được. Hồi trước tôi hít vô bụng không thể nào hít được, mà tôi xuống tôi trách ông Tư, tôi xuống tôi nói ông chỉ cho tôi hít thở coi. Bạn đâu có phải là người ngu, bạn tu cho bạn tu cho tôi hỏi hoài, ông chấp cái câu đó mà về tôi mới làm ra cái chứng minh đó. Tôi nói thiệt là con Quan Thế Âm mà tôi đi bộ từ Đa Cao về giờ lớn cú này nghĩa là không có xuống nhà nữa, bởi vì ông chặt giận mình rồi. Tôi nói nghĩa là nếu mà có Quan Thế Âm Bồ Tát á, thôi kêu Thượng Đế thì nhiều quá, cao quá, tôi không kêu có Quan Thế Âm Bồ Tát thì độ cho tôi tới nay hít thở được đi. Tôi nằm ở đường hẻm ở trong nhà tôi đó, tôi nằm cái tự nhiên bắt tôi thở, hít vô đầy rút thở ra xẹt mà tôi ngưng không được, tới 1 tới 12 rồi mới cho tôi ngưng, rồi 1 tới 11 mới cho tôi ngưng, rốt cuộc tới 0 không. Cái tôi ngồi đêm đó tôi hít được, hít được cái sáng tôi xuống tôi gặp ông nói đó, vậy là làm được rồi, cái mặt khác rồi. Mà hít đó, các bạn hít tập thấy cái mặt nó xanh à, mà hít đúng cái mặt nó hồng hào và nó phát quang ra. Cái ông vô mặt ông nói hít được rồi, bây giờ hít được. Tôi cũng không nói, bởi vì tôi con người tầm đạo và tôi không có bao giờ tôi khen ông hay. Nếu tôi khen ông hay là mình không bao giờ tìm cái của ông. Cho nên làm lúc ông gần chết ông mới tuyên bố cho mọi người cái thằng cha này là khó chịu nhất, nó thử tôi đủ điều, tôi sắp chết rồi tôi nói cho các bạn biết, nên là thằng này nó khó chịu lắm. Cho nên các bạn có tu với nó thì cái thắc mắc của nó cũng như thắc mắc của các bạn. Nó hành tôi đủ thứ hết, tôi đi đem đủ thứ thầy tướng, thầy bói đủ thứ để đấu với ông đó. Cho nên tới giờ ông sắp chết cách chừng tuần ra là kêu tôi xuống và kêu mọi người, ông nói cha này nó phá tôi nhiều nhất. Ông nói vậy đó. Cho nên ngày nay mà các bạn tu có gì thắc mắc tôi cũng phải chấp nhận, vì tôi phá ông thầy tôi mới tiến, thì các bạn phá tôi các bạn cũng phải tiến. Vì tại sao chúng ta phá một người tu thanh tịnh là người đã có thanh điển, mà ta nhào vô thanh điển thì ta được giải trượt và lưu thanh. Cho nên khi những người mà chửi ông trời mà biết tu thì ông trời còn thương hơn những người mà lo cúng ông trời mà không tu. Thấy rõ ở chỗ đó. Cho những người nghịch với ông trời mà nó biết tu thì ông trời phải lo cho nó nhiều hơn. Mà một người cứ cúng ông trời mà làm yên tu, người đó là bị xuống địa ngục, rồi không có than trách được. Thấy không? Cho nên bỏ ăn cướp mà bỏ dao thành Phật là vậy. Vì nó có dũng chí, nó dám ăn cướp của ông ta, và nó bỏ cái dao, cái dũng chí nó nhất định phải tìm tới ông Phật. Ông Phật phải độ nó. Ông Phật là mẹ tình thương của nó, tới mẹ thì mẹ phải cho bú, chứ đâu có bỏ con. Thấy chưa? Cho nên chúng ta tu, chúng ta phải vun bồi cái dũng chí đó. Tấn công người đạo không có sao, vì chúng ta muốn tầm đạo mà. Thấy không? Để chúng ta được hóa giải thanh nhẹ. Những thắc mắc cứ gì phơi bày ra để tìm lối thoát cho chung, chứ không phải lối thoát cho chính mình. Không có chuyện hữu ích cho cá nhân mà hữu ích cho đại chúng. Từ hôm nào giờ giữ làm bí mật, chúng ta phá ra để tìm một đường tiến, tìm một bước tiến rồi thì chúng ta sẽ tự tiến.
Cái khởi đầu là quan trọng là vậy. Cho nên có gì thắc mắc nên hỏi, và nên thực hiện giữa bản đạo và bản đạo. Nên hỏi, nên quan thông mọi sự việc. Chúng ta còn sân, chúng ta nhìn nhận ta sân. Còn ngu nhìn nhận ta ngu, chúng ta mới học mới tiến được. Cho ta hay là có bao nhiêu tiến nổi.